Xin chào mọi người đến với anh Minh Review. Kết thúc tập trước, sau khi Kim Long Thần Sư đem hai tay hai chân của Thanh Dương Giang Thu chặt đứt, đồng thời cũng đánh gãy tay của Cổ Cuồng, thì Đàm Vân liền xuất hiện, chỉ trong nháy mắt hắn đã đem đám đệ tử của Vĩnh Hằng Tiên Tông và Thần Hồn Tiên Cung xử lý sạch sẽ. Chứng kiến một màn này, làm cho Thanh Dương Giang Thu, Cổ Cuồng và Viên Thế Lãng sợ hãi không thôi. Lúc này, biết bản thân đã khó thoát, Viên Thế Lãng quay sang Cổ Cuồng lớn tiếng nói: "Chúng ta mau đem Tiêu Thanh Tuyền và Thượng Quan Băng Băng khống chế lại, sau đó uy hiếp Đàm Vân, may ra mới có cơ hội thoát thân." Vừa nói dứt lời, Viên Thế Lãng liền vung đao lên hướng Thượng Quan Băng Băng đâm tới, mà ở phía kia thì Cổ Cuồng cũng lao đến Tiêu Thanh Tuyền, tay trái hắn hóa chảo chụp tới. Thế nhưng đúng lúc đó, một đạo lăng lệ kiếm ý từ trên bầu trời trấn áp xuống, đem hai người khóa chặt lại. Cảm nhận được nguy cơ, Viên Thế Lãng lập tức dừng lại, quay người nhìn lên bầu trời, thì đã thấy một đạo 10 trượng kiếm mang đang hướng mình chém tới. Không chút do dự, trường đao trong tay hắn liền vung lên chém ra, tức khắc, một đạo 100 trượng đao mang liền bạo bắn ra, hướng kiếm mang kia nghiền ép mà tới. Va chạm xảy ra, thì đạo đao mang của Viên Thế Lãng liền bị trấn nát, còn đạo kiếm mang kia thì vẫn mạnh mẽ hướng đỉnh đầu của hắn chém xuống. Nhìn đạo kiếm mang này đánh xuống, Viên Thế Lãng cũng nhận ra, bản thân đã không thể nào né tránh được nữa, giờ phút này hắn biết, bản thân đã chắc chắn phải chết, thế nhưng khi đạo kiếm mang này còn cách đỉnh đầu hắn mấy tấc, thì lại đột nhiên biến mất không thấy đâu nữa. Ngay sau đó, hắn chỉ cảm thấy ở sau gáy mình truyền đến cảm giác lạnh buốt. Quay đầu nhìn lại, thì hắn đã thấy một Mộng Nghệ không biết từ lúc nào đã xuất hiện ở sau lưng mình, không những thế, trường kiếm trong tay nàng cũng đang chống đỡ ở phần gáy của hắn. Về phía một Mộng Nghệ, chứng kiến tên Viên Thế Lãng này lăng nhục Thượng Quan Băng Băng trước đó, thì nàng rất muốn một kiếm đâm chết tên này, thế nhưng nàng lại không làm như vậy, mà muốn để cho Thượng Quan Băng Băng tự tay kết liễu tên súc sinh này. Cùng thời gian đó, ở bên kia chiến tuyến, thì Tiết Tử Yên cũng xuất thủ, chỉ thấy 5 Tiết Tử Yên đồng thời xuất hiện, trong tay cầm 5 thanh phi kiếm thuộc tính khác nhau, cách không chém tới Cổ Cuồng. Tức khắc 5 đạo kiếm mang khác nhau liền bạo bắn ra, trong nháy mắt đã đem nửa thân dưới của tên Cổ Cuồng này trấn nát. 5 đạo thân ảnh dung nhập lại làm một, Tiết Tử Yên liền lướt xuống bên dưới, nhìn nửa thân trên của tên Cổ Cuồng này bò ngọ nguậy trên đất, nàng đã thấy ngứa mắt rồi. Trường kiếm trong tay vung lên, nàng muốn đem tên này diệt sát, thì đúng lúc đó Tiêu Thanh Tuyền xuất hiện ngăn nàng lại, rưng rưng nước mắt nói: "Tử Yên, đừng giết hắn, ta muốn tự tay giết chết tên súc sinh này." Nói dứt lời, Tiêu Thanh Tuyền liền đi đến trước người Cổ Cuồng, nghĩ đến cảnh vừa rồi bản thân bị tên này nhục nhã, làm nàng không kìm được nước mắt. Cắn chặt răng, hai tay cầm kiếm không ngừng đâm vào ngực tên Cổ Cuồng này, mãi cho đến khi tên này triệt để tử vong thì nàng mới dừng lại, mà lúc đó, thi thể tên này đã chi chít vết kiếm, trông chẳng khác nào tổ ong vò vẽ cả. Chứng kiến một màn này, làm Viên Thế Lãng không khỏi hít vào một hơi khí lạnh, chỉ sợ người tiếp theo sẽ đến lượt hắn. Nhưng đúng lúc đó, như nghĩ ra điều gì, ánh mắt hắn đột nhiên sáng lên, một tia giảo hoạt xẹt qua đôi con ngươi, hắn vội vàng lên tiếng nói: "Đàm Vân, van cầu ngươi để nàng tha cho ta, chỉ cần đồng ý thả ta đi, thì ta sẽ nói cho ngươi một bí mật." Vừa nói dứt lời, nhận thấy đám người Đàm Vân có chút lơ là, không gian chi lực trên người Viên Thế Lãng tràn ra, trong nháy mắt đã thoát khỏi khống chế của một Mộng Nghệ, vội vàng phóng lên trên trời, tế ra linh chu để chạy trốn. Thế nhưng trò mèo này làm sao có thể qua mắt được Đàm Vân, ngay khi hắn vừa nhảy lên linh chu, thì Đàm Vân đã xuất hiện ở phía sau hắn rồi. Chỉ thấy bàn tay Đàm Vân đưa ra, đâm thẳng vào sống lưng tên này, rồi đem hai chân hắn đạp gãy, sau đó thì đem hắn ném xuống trước người Thượng Quan Băng Băng nói: "Thượng Quan sư tỷ, tên này giao cho ngươi xử lý." Chắp tay cảm tạ Đàm Vân, Thượng Quan Băng Băng đang định một kiếm đem tên này giết chết, thì Quân Bất Bình xuất hiện bên cạnh ngăn nàng lại, rồi lên tiếng: "Băng Băng, giết hắn chỉ làm bẩn tay nàng mà thôi, cứ để cho ta xử lý đi." Nói dứt lời, Quân Bất Bình liền túm lấy cổ Viên Thế Lãng, sau đó đi đến chỗ Thanh Dương Giang Thu túm lấy cổ tên này, rồi lôi cả hai vào trong khu rừng gần đó. Không lâu sau, từ trong rừng liền truyền ra từng đạo thanh âm thảm thiết cùng vô vàn tiếng chửi rủa, và theo thời gian qua đi, thì thanh âm này cũng dần nhỏ lại, đến cuối cùng thì hoàn toàn biến mất, đồng nghĩa với việc Thanh Dương Giang Thu và Viên Thế Lãng đã triệt để bỏ mạng. Sau đó không lâu, thì đã thấy Quân Bất Bình máu me khắp người từ trong rừng đi ra. Giờ phút này, 4 người Thượng Quan Băng Băng, Quân Bất Bình, Tiêu Thanh Tuyền, Bách Lý Long Thiên quay sang nhìn nhau, rồi đồng loạt quỳ xuống hướng Đàm Vân, một Mộng Nghệ và Tiết Tử Yên đồng loạt dập đầu nói: "Đa tạ ơn cứu mạng của ba vị, chúng ta cảm kích vô cùng." Đàm Vân thấy vậy thì liền tiến lên, đỡ Bách Lý Long Thiên và Quân Bất Bình dậy, rồi lên tiếng nói: "Không cần phải đa lễ như vậy, chúng ta dù gì cũng là đồng môn, sao ta có thể thấy chết mà không cứu được." Đứng ở một bên, một Mộng Nghệ và Tiết Tử Yên cũng tiến lên, đỡ Tiêu Thanh Tuyền và Thượng Quan Băng Băng dậy, đồng thời lên tiếng: "Các ngươi cũng đứng lên đi, đám cặn bã kia cũng đã chết, nên không cần phải khóc nữa." Giờ phút này, 4 người Tiêu Thanh Tuyền đối với 3 người Đàm Vân, phải nói là cảm kích không thôi. Nội dung tập này đến đây là hết rồi, xin chào và hẹn gặp lại mọi người trong tập sau.